màu hồng, màu xám, màu đỏ đô, màu đen, kiểu như thế này nha. Mẫu này dài miệng là 23 cm, dài đáy là 30.5 và chiều cao của nó sẽ là 19 cm nha. Phần rộng này nè là 11 cm và ở phần đáy nó sẽ có 4 cái đinh.